Diode bán dẫn là một thiết bị điện tử thông dụng được sử dụng trong nhiều loại mạch điện tử. Nó là một thành phần thiết yếu trong thiết bị điện tử hiện đại, từ nguồn điện và bộ điều chỉnh điện áp đến hệ thống xử lý tín hiệu và truyền dữ liệu. Việc phát minh ra diode bán dẫn đã đánh dấu sự khởi đầu của một kỷ nguyên mới trong lĩnh vực điện tử và mở đường cho sự phát triển của các thiết bị điện tử hiện đại. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm Thư viện Nhỏ. Đây là nơi mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những câu hỏi thú vị về khoa học và cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích, hãy giúp mình một lượt thích và bấm nút đăng ký để chúng ta cùng nhau khám phá thêm nha. Sự ra đời của diode bán dẫn có thể bắt nguồn từ cuối thế kỷ 19, khi các nhà khoa học lần đầu tiên phát hiện ra tính chất điện của một số vật liệu, chẳng hạn như silicon và germanium. Những vật liệu này được phát hiện là khác với các chất dẫn điện khác, chẳng hạn như kim loại, ở chỗ chúng có thể kiểm soát dòng điện theo một cách độc đáo. Đây là sự khởi đầu của lĩnh vực điện tử trạng thái rắn. Đầu thế kỷ 20, các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu tính chất điện của những vật liệu này và phát hiện ra rằng chúng có thể được pha tạp chất để tạo ra một loại vật liệu mới, gọi là tiếp giáp PN. Mối nối PN này được phát hiện là có các tính chất điện độc đáo, có thể được khai thác cho các ứng dụng điện tử. Dòng điện như chúng ta biết là dòng chuyển động của các điện tích. Kim loại có tính chất dẫn điện tốt vì chúng thường có các electron tự do, có thể di chuyển dễ dàng giữa các nguyên tử. Trong khi đó, một chất cách điện thì có rất ít hoặc không có các điện tử tự do như vậy. Silicon là một chất cách điện điển hình. Lớp ngoài cùng của silicon có 4 electron và mỗi nguyên tử silicon như vậy liên kết với 4 nguyên tử khác, tạo thành một mạng tinh thể vững chắc và không thừa hay thiếu một electron nào. Vì vậy đây chính là một chất cách điện điển hình. Nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi thông qua một quá trình được gọi là doping. Đây chính là thứ đã mở ra một kỷ nguyên mới trong thế giới điện tử. Nói dễ hình dung thì doping silicon chính là quá trình pha tạp chất cho mạng tinh thể silicon nhằm tạo ra những hiệu ứng cực kỳ thú vị. Khi người ta pha một ít phosphor vào thì lớp ngoài cùng của phosphor có 5 electron. Như vậy khi liên kết với 4 nguyên tử silic thì sẽ còn dư ra một electron. Electron này đóng vai trò là một electron tự do. Như vậy chất này có khả năng dẫn điện. Người ta gọi đây là vật liệu loại N. Còn khi người ta pha một ít nhôm vào mạng tinh thể silic, lớp ngoài cùng của nhôm có 3 electron. Như vậy khi liên kết với 4 nguyên tử silic thì sẽ tạo ra một khoảng trống thiếu vắng electron. Sự vắng mặt của một electron này có thể được coi như là một điện tích dương. Một lỗ trống như vậy có thể là một nơi để các electron khác nhảy vào. Đây được gọi là vật liệu loại P. Cả hai loại vật liệu N và P đều không có gì đáng nói. Nhưng mà khi người ta ghép chúng vào nhau thì tại nơi tiếp giáp của hai vật liệu xuất hiện những hiện tượng thú vị. Tại đó, nơi tiếp giáp PN, các electron từ bán dẫn N sẽ chiếm lấy các lỗ trống gần đó ở bán dẫn P, tạo nên một vùng gần như trung hòa về điện, gọi là vùng nghèo. Điện trường từ vùng này sinh ra ngăn cản sự di chuyển tiếp tục của các electron từ N sang P. Vì vậy, vùng nghèo lúc này có thể được coi như là một lớp cách điện. Vậy là bạn đã có được một diode hoàn chỉnh về mặt cấu trúc. Khi bạn nối diode này vào một nguồn điện như là một viên pin chẳng hạn, giả sử bạn nối cực dương của viên pin với bán dẫn N và cực âm với bán dẫn B. Mặc dù bán dẫn loại B và N đều có khả năng dẫn điện, nhưng sự sắp xếp này khiến cho diode như là một chất cách điện, bởi không có dòng điện chạy qua. Vì các electron của bán dẫn N sẽ bị hút bởi cực dương của pin, còn các lỗ trống thì sẽ bị hút bởi cực âm của pin. Quá trình này sẽ làm cho vùng nghèo mở rộng ra và diode lúc này là một vật cách điện, ngăn không cho dòng điện chạy qua. Còn khi bạn đổi chiều lắp pin lại, cực dương của pin với bán dẫn B và cực âm với bán dẫn N, các electron tự do trong bán dẫn N bị đẩy lùi bởi cực âm của pin, các lỗ trên bán dẫn B bị đẩy lùi bởi cực dương. Tại điểm tiếp xúc, các electron từ N di chuyển sang B thông qua các lỗ trống. Khi đó nó đồng thời cũng bỏ lại một lỗ trống sau lưng. Tiếp tục lỗ trống đó được lắp lại bởi các electron theo sau. Kết quả là tạo ra một dòng chuyển động của các điện tích. Hay nói cách khác là có dòng điện chạy qua diode. Lúc này diode hoạt động như một vật dẫn điện. Do cấu trúc đặc biệt của diode nên diode chỉ cho dòng điện đi qua theo một chiều nhất định, không có chiều ngược lại. Do đó, nó có khả năng kiểm soát dòng điện theo một chiều, nên nó được ứng dụng trong các mạch điện tử nhằm bảo vệ các linh kiện điện tử khác và được ứng dụng trong việc chỉnh lưu dòng điện, biến dòng điện xoay chiều thành dòng điện một chiều. Ngoài khả năng kiểm soát dòng điện, diode bán dẫn còn có một số đặc tính quan trọng khác khiến nó trở nên hữu ích. Ví dụ như nó có mức sụt áp chuyển tiếp thấp, đó là điện áp trên diode khi nó dẫn dòng điện theo hướng thuận. Sự sụt giảm điện áp thấp này cho phép diode được sử dụng trong các bộ nguồn và bộ điều chỉnh điện áp, những nơi cần giảm thiểu tổn thất điện năng. Ngoài ra, diode bán dẫn còn có một ứng dụng độc đáo, đó là đèn LED hay diode phát quang. Đây là một loại diode đặc biệt phát ra ánh sáng khi có dòng điện chạy qua. Tóm lại, diode bán dẫn là một thành phần điện tử thiết yếu, được ứng dụng nhiều trong lĩnh vực điện tử.
Chúng là những thiết bị đơn giản và hiệu quả cho phép dòng điện chỉ chạy theo một hướng, và chúng được sử dụng trong các ứng dụng chỉnh lưu, điều chỉnh điện áp, chuyển mạch và chiếu sáng. Việc phát minh ra diode bán dẫn đã cách mạng hóa lĩnh vực điện tử, và nó đã cho phép phát triển nhiều thiết bị điện tử tiên tiến. Với những nghiên cứu liên tục về công nghệ bán dẫn, rất có thể vai trò của diode bán dẫn sẽ phát triển và mở rộng hơn trong tương lai.